mọi người, mình lại là Khanh đây. Hôm nay thật sự là mình nhận được phải mấy chục cái tin nhắn và comment từ các bạn về việc ứng tuyển làm phi công cho hai anh Vương Pham và Khoa Bất liền ngay đi. Nên là tranh thủ mình phải làm ngay cái video này để cái chủ đề này nó hết hot. Ok, theo chân hai anh Vương Pham và Khoa Bất thì hôm nay mọi người hãy gọi mình là Khanh Panda. Rất là chuẩn luôn nha. Theo chân các anh luôn. Vô. Đầu tiên vẫn phải nói với mọi người là những thông tin sau đây là mình vừa mới đi tìm hiểu, hỏi han và đúc kết lại được, nên là chưa chắc là nó sẽ đúng 100%, nhưng mình sẽ cố gắng để nó đúng nhiều nhất 99% có thể nha. Ok. Nên là mình xin chỉ nhận những cái bình luận góp ý chỉnh sửa thân thiện từ các bạn nha. Thank you. Vô lại. 5 lý do tại sao mình không hoặc là mình chưa nộp đơn ứng tuyển cho hai anh. Lý do đầu tiên đối với mình là vì tiền. Anh Khoa Bất thì chắc không có thiếu tiền, nhưng mà em thì có thiếu chứ không phải là có tiền nha. Tiền đầu tiên là tiền đền bù hợp đồng cho bên mình đã ký kết. Là bên nào thì tuy là mình không có nói đây, mà chắc các bạn đều biết. Mình sẽ hạn chế đề cập đến, tại vì mình không biết là mình có sẽ vi phạm cái điều khoản gì đó trong cái hợp đồng không, nên là mọi người thông cảm cho mình nha. Và số tiền đó không hề nhỏ và nằm ngoài khả năng chi trả hiện tại của mình. Số tiền thứ hai là tiền huấn luyện chuyển loại lại. Mọi người biết á, lái máy bay cũng như lái xe hơi á, mà nó còn phức tạp nhiều cái quy định đôi kia hơn nữa. Có bằng lái xe con không nghĩa là bạn sẽ lái được những chiếc xe 450 chỗ, thậm chí là xe máy nữa. Bằng A1 cũng đâu có được lái xe phân khối lớn hơn 175cc đâu. Nên là nói dễ hiểu, thì mình muốn lái máy bay nào thì mình phải học lái đúng loại máy bay đó. Kể cả chung một cái hãng sản xuất đi nữa thì mình vừa học chuyển loại Airbus A320 thì mình cũng không thể lái con A32, thì mình cũng không thể lái con A330 hay A350 hay là A380. Nó chỉ là còn hãng khác nữa. Về cơ bản thì nó cũng sẽ giống các cách thức điều khiển như là cầm lái này, rồi kéo cần này, rồi đạp di chuyển mấy cái bánh lái hay là mấy cái thắng, vị trí đồng hồ các loại. Nhưng mà chắc chắn là phải học thì mình mới có thể hiểu rõ được cái con máy bay mà mình sắp điều khiển. Thì tiền chuyển loại cho con Bombardier này khoảng 10 mấy 20 ngàn đô la Mỹ. Theo mình biết thì chuyển loại con này cũng chỉ có 3 bài sim thôi. Sau đó là sẽ một cái line training và một cái line check. Con Airbus A320 mình vừa chuyển loại xong là có bay tổng cộng 17 buổi trong sim, mỗi buổi 4 tiếng. Trong đó là có cả bài skill test là bài để đánh giá mình có đủ khả năng để lái con máy bay này không á, và gồm luôn cả JOC và MCC là làm quen với máy bay phản lực và phối hợp thành viên tổ lái. Mà mình thì không nhớ chính xác là JOC và MCC là tổng cộng gồm mấy bài á, chắc là khoảng tầm 7 bài hả, nghĩa là type là khoảng chục bài. Và việc mua máy bay tư nhân ở Mỹ thì nó cũng khá phổ biến, và cái này cũng mang theo Part 135 là Charter Flight chứ không phải là Part 121 là Airlines. Mà về General Aviation hàng không chung ấy thì mình cũng không có rành lắm, nhưng mà mình nghĩ là chỉ cần hai anh thuê là được ấy. Thậm chí là máy bay này cũng được phép một người lái nữa luôn, nhưng mà an toàn là trên hết, tổ bay hai người là đẹp rồi. Điều thứ ba cũng khá là quan trọng, đó là về việc giấy tờ để bay máy bay ở Mỹ. Chắc chắn là mình phải có được visa đi làm, chắc là visa H2A hay là cái gì đó, mình cũng không có rành về mấy cái giấy tờ này. Nhưng mà không thể sử dụng visa đi du lịch để lái máy bay cho hai anh được, vì là mình có nhận lương á chứ không phải là bay chơi chơi. Sử dụng visa A để làm việc B thì nó là một cái điều mà rất là không nên ở Mỹ. Sử dụng visa không đúng mục đích thì nó phức tạp vô cùng, có thể là bị trục xuất hay là cấm nhập cảnh vĩnh viễn luôn á, nên là mình cứ nên theo luật mà làm. Và xin cái visa đi làm theo kiểu này nó cũng không phải là đơn giản, vì chính phủ Mỹ sẽ đặt ra câu hỏi là tại sao ở Mỹ có hàng trăm hàng ngàn phi công, hàng trăm ngàn phi công mà lại thuê mình từ Việt Nam sang như vậy, ABCDZ. Và chuyện duyệt hồ sơ nó cũng có thể kéo dài cả năm mới có câu trả lời. Nói tóm lại là nó khó chứ không phải là không được, chỉ cần muốn là được. Nghĩa là chỉ cần thật sự các anh muốn thuê mình thì mọi chuyện nó sẽ đơn giản hơn rất là nhiều. Hỗ trợ mình tiền đền hợp đồng nè, chi phí huấn luyện chuyển lại nè, rồi làm giấy tờ hồ sơ các kiểu, có này điểu nữa là ok hết. Và việc renew giấy tờ mỗi năm nó cũng phức tạp. Làm mới lại visa ấy, giống như bên Anh hay bên Sinh mình biết á, là phải được tăng 10% lương mỗi năm hay sao á. Còn Mỹ thì mình cũng không biết nữa. Và việc thứ tư vô cùng quan trọng trong nghề này nữa là việc ổn định của nghề. Ví dụ bây giờ mình bay cho các hãng của Việt Nam đi ha, thì mình sẽ được bay cho đến năm về hưu là 55 tuổi hoặc là 60 tuổi cho nam, hoặc là tới lúc đó nó sẽ được tăng thêm một vài năm nữa, thì bản thân mình là còn 30 năm nữa để bay. Thì một câu hỏi được đặt ra là khi bay cho các anh mình có đảm bảo được việc làm trong 10 năm hay không. Lương thì có thể gấp 2 gấp 3, nhưng mà tuổi nghề thì cũng quan trọng không kém. Thiệt là mình mà có tiền á thì mình cũng sẽ về hưu sớm á, để tranh thủ lúc mà còn trẻ còn khỏe đi chơi thăm thú đó đây, khám phá mọi chỗ. Mình thấy sướng thật mà, nên là có một khoản kha khá thì mình cũng sẽ về hưu luôn. Nhưng mà tiếc là không biết khi nào thì mình mới
có được một khoản kha khá. Để mình trích ra chế độ đãi ngộ của các anh nha. Thì cơ trưởng 5 tỷ một năm, biết lái máy bay và trực thăng là một lợi thế. Chắc chắn là sẽ biết lái máy bay chứ vì là cơ trưởng mà. Còn biết lái đúng loại máy bay này hay không thì 2 tháng là biết luôn. Và trực thăng là một lợi thế. Thì thật ra như các anh nói, các anh có thể bỏ tiền ra cho đi học đào tạo lái trực thăng luôn thì cũng ok. Nhưng mà vấn đề là các anh phải cho tụi mình bay liên tục ấy. Nghĩa là ít nhất là phải có được 3 chuyến cất hạ cánh trong vòng 90 ngày. Chứ không thì cái bằng đấy nó sẽ mất hiệu lực hết ta. Kiểu vậy á. Mình phải bay tập lại để gia hạn cái hiệu lực của cái bằng lái ha. Ok, cơ phó là 3 tỷ một năm, tiếp viên là 1 tỷ một năm. Các anh cũng có ghi là hỗ trợ visa qua Mỹ này, bao ăn ở này, thẻ xanh nếu làm lâu dài và kín tiếng. Kín tiếng là sao ta? Mình cũng không hiểu lắm. Ok, được đi ăn uống chung với mình khắp thế giới là một điều tuyệt vời mọi người ơi. Và vì bây giờ bên Mỹ cũng có kiểu Uber Elevate nhiều rồi á, là Uber bằng máy bay á, khoảng 3.000 đô cho 1 tiếng. Nên đúng thật là vì các anh muốn dùng tiền mới mua máy bay riêng á, chứ không thì thuê máy bay riêng vẫn rẻ hơn rất là nhiều. Đỡ được các chi phí bảo dưỡng, bảo trì ABC, XYZ các loại nữa. Và đặc biệt là thuê Đức phi công luôn. Nếu các anh thuê phi công qua các agency ấy, thì đỡ phải lo nghĩ hơn. Thuê trực tiếp thì sẽ tự tốn thêm các loại bảo hiểm giấy tờ này nọ nữa, bao ăn bao ở nữa cũng nhiều. Nhưng mà chắc không sao, tại vì các anh có điều kiện mà. Và một lợi thế là mình đã từng huấn luyện bay cơ bản ở Mỹ, có bằng của FAA, nên là sẽ dễ dàng hơn trong việc bay ở Mỹ so với các bạn huấn luyện ở nước khác xong sang Mỹ bay một chút. Nói tóm lại xương là như thế đó. Kể cả mình hay các anh chị em phi công nào đang bay chắc hãng ở Việt Nam mình thì cũng sẽ có chung cái tình trạng như vậy. Không phải đơn giản muốn nghỉ là nghỉ ngay được. Không biết là hai anh Vương Phan và Khoa Bắc có yêu cầu cơ phó có phải có giờ bay bao nhiêu giờ hay không, nhưng mà em thì mới có tổng cộng cả giờ bay thật và giờ bay sim chắc đâu đó khoảng hơn 300 giờ bay thôi. Còn về cơ trưởng thì cũng không biết là các anh đã chốt con số 10.000, 12.000 giờ kinh nghiệm chưa. Nhưng mà em có một người anh em lái chính là cơ trưởng đó, có 8.000 giờ bay thật và 2.000 giờ bay sim. Xịn sò vô cùng, vừa là người anh mà cũng vừa là người thầy của em nữa. Chỉ cần mọi người ok một cái thôi là em sẽ xin đu theo giới thiệu ngay. Nói về kinh nghiệm và kiến thức thì anh ấy không thiếu, còn nói về sự ham chơi thì em có thừa. Vâng, cảm ơn mọi người đã xem video này của mình và hẹn gặp lại mọi người trong video kế tiếp nha. Bye bye. Và một câu hỏi, ví dụ như là mình bay cho các anh được một vài năm xong rồi mình nghỉ thì mình có còn quay về được các hãng ở Việt Nam mình bay không? Thì câu trả lời là có chứ, nhưng mà nó sẽ tốn thời gian lại y chang như lúc đầu mình xin vào hãng luôn. Nghĩa là mình như một tờ giấy trắng, mình sẽ làm lại từ đầu, từ bước chuyển loại lại. Tùy các quy định của hãng là đi chuyển loại trước hay là đi phỏng vấn trước. Thì mình sẽ phỏng vấn vào hãng nè, chuyển loại nè, xong rồi live training lại nè, xong rồi bắt đầu bay y hệt như bước mình đang ở hiện tại luôn. Hiện tại thì mình xong type rating rồi, bây giờ mình bắt đầu là live training. Ok, bye bye thật.